là đất gỏi đấy hả anh Kiều nhỉ? Thanh Hóa. Trong lúc này có nghe thấy tiếng gọi là sơn để chỉ có dấu. Anh Kiều giờ còn dám ăn cái món ngỏ gỏi không? Với thôi kia chém. Mình giờ dỗi thì làm, không dỗi thì mua đơn giản thôi. Làm sẵn đúng không? Đầm nó bán đầy. Còn đầm mọc lên 5-6 quán gỏi. Má nó bọn nó bán được lắm. Cái thằng quảng nó làm đâu năm. Đông khách ngày nó làm mấy triệu luôn. Mùa hè này là ăn ác đúng không? Ăn nhiều. Mạnh, mùa đông cũng mạnh. Cứ làm nó gửi nó tới Quảng Ninh, Hà Nội.